gầy lắm luôn. Tại gầy là thầy nên không khoái. Chào chị Trầm Dương, chào Trầm Dương. Là sao? Lúc đó bà qua bển bà mập lên nhiêu ký? Đi qua đây mập lên 30 kg nữa. Trời đất ơi. Em chào đại tỷ, là lúc đó bà nhiêu ký? Lúc qua hàng có 47 kg giờ 7 mấy ký. Bà lên khoát 30 kg. Bà ăn cái gì mà bà ăn cái gì mà bà lên dữ vậy? Đi. Hả? Chắc bị chích đi bi Hàn Quốc nó phì thôi chứ không ăn đâu, không có ăn được cái gì. 3 cái đề Sico của Hàn Quốc á. Rồi giờ 7 mấy ký à. Em cảm ơn đại tỷ. Rồi mình cao mét mấy chị? Cao 1m6 em. Cao 1m6 nặng 70 kg. Dạ. Rồi 3 đứa con sinh thường hay sinh mổ? Thường đứa nhỏ hả? Cảm ơn chị Trầm Hương. Sao? Đứa nhỏ mập quá mổ. Sinh 2 đứa trước thường, đứa nhỏ mập quá mổ. Bà qua bà làm gì bà lên ký dù rồi bà xanh cũng ào ào luôn vậy? Ủa bà mắt xanh dữ lắm hả? Cũng không biết tính sao nữa, không biết đừng nói. Tại lúc đó mình chưa có biết nói, chưa có biết nghe gì bao nhiêu, thì cứ lật ra bập bà đẻ thôi, còn tới chừng biết thì nghỉ đẻ đấy. Chứ ổng không kêu bà kế hoạch hả? Thêm không có đi đấy. Ổng đòi đẻ nữa hả? Đâu kiếm con trai, tại chị sanh 3 đứa gái không mà không có con trai. Rồi giờ ổng có con trai chưa? Chưa, bây giờ già rồi trai gì nữa, 70 tuổi rồi. Ông cũng rảnh quá. Ông có đúng rảnh giái luôn, con mình không nuôi đi nuôi con người ta. Ổng hơn bà nhiêu tuổi? 19 tuổi. Mai vậy còn chê bà nữa. Là lúc qua bà với ổng chỉ ra dấu thôi hả? Chứ không có biết tiếng hả? Không biết tiếng, đã chỉ qua 3 năm đầu rồi, vừa câm vừa điếc. Cứ mỗi lần muốn ấy, em chào anh Sáu, muốn ấy ổng ra dấu làm sao? Để chị tối ổng muốn thịt bà ổng ra dấu làm sao? Leo lên là bụp thôi, ra dấu mẹ gì đâu. Sao chứ? Thì tụt cái đột ra leo lên là bụp thôi chứ ra dấu mẹ. Vậy 3 năm mà bà sống vậy bà có bị stress không? Chết cho em, khóc rồi kêu bằng khóc hết tới hết nước mắt là tới nước gì luôn cũng không có nước khóc. Rồi mắc mớ gì hồi đó lấy chồng Hàn Quốc làm chi? Thì cuộc sống mình bả neo hẹp quá rồi, cũng nghe lời bạn bè xóm giềng rồi đốc suối kêu lấy chồng nước ngoài đi cho sung sướng. Rồi qua có thấy sướng không? Qua sướng cũng không có mà sung cũng không luôn. Sướng có sung cũng không luôn. Vậy mỗi lần bập y như rắn nuốt nhái chứ biết gì đâu ngon. Em cảm ơn chị Trầm Hương. Nhằm khi cũng chỉ cảm ơn Thảo Vi. Cũng chẳng biết sướng là gì thì chị thấy. Là lúc mà đến ổng bà còn trinh không? Hả? Còn ngon. Còn ngon rồi về ổng đưa ra ổng bụp một cái thì lúc đó cảm giác bà làm sao? Bụp Việt Nam rồi chứ đâu đợi tới qua hàng bụp bên lúc kia. cưới Việt Nam là bụp rồi hả? Là bụp. Mà ý ổng có bài bản không hay là ổng đưa ra ổng bụp y như bà kể? Chị thì chưa biết đàn ông trước đó ra sao, nhưng mà tới chừng lấy ổng làm chồng thì tụ cái đột reo lên rồi bụp sáng xả vô đó là đau quá khóc thôi, chứ còn không biết chuyện gì xảy ra. Tụ cái bụp luôn sẵn xả luôn. Rồi. Trời ơi. Ổng cao không? Ổng cao cũng mét mấy, mét 60, 67, 68 vậy. Ơi mà sao ổng cũng người ấy mà tuột ra là sẵn xả hả? Không có bài bản gì hết á hả? Bản gì hết á. Im đầu là tới nóc luôn á hả? Không có tới nóc đâu, nó nửa lưng chừng đau quá đẩy xuống rồi đâu nữa tới nóc. Đẩy xuống ông cũng chịu hả? Vậy chứ làm gì mình đau quá mà đâu có chịu đựng nổi thì đưa xuống thôi, tới nóc tới. Đêm đầu mới có nữa hả? Mới có nữa. Rồi đêm thứ hai? Đêm thứ hai thì thôi rồi không làm nữa, mình chảy máu không sợ không nghĩ. Rồi tới đêm thứ mấy nữa mới mặn nữa? Đêm mà là ông về nước rồi.
Rồi mới có khúc làm gì nước. Cút về nước rồi. Chết mẹ. Rồi chừng nào ông quay trở lại rồi ông làm khúc nữa. Tới tháng mấy sau mới qua, nhưng mà qua rồi cũng có thời gian để làm chuyện đó nữa. Hàn Quốc chỉ có qua đây rồi mới bị lâm trận thôi, chứ còn ở bển là khúc sau này nó đau bằng lúc trước không? Khúc sau này qua đây thì mình 3-4 tháng mới qua thì nó cũng đau lúc trước mà đau đỡ hơn. Tại vì đau đỡ hơn. Hả? Tại vì qua đây mình đã hơi có quen rồi. Đau đỡ hơn, chứ cũng đau y vậy. Rồi không có biết nói gì hả? Cứ tới lần bụp là bụp với ra dấu không hả? Thì cũng 1-2 câu gì đó, nhưng mà nói gà với vịt mà em nghĩ đi, có nói được nhiêu đâu. Vậy đâu có tình cảm gì đâu trời. Thì tình gì đáng nói là mình cuộc sống mình Việt Nam mình eo hẹp, tính muốn đi qua đây kiếm tiền, nghe lời, nhất là nghe lời cái người mà ta dẫn mình lên ta gả cho mình đấy. Ta có quê hồng hả bà ơi? Người ta nói là toàn là cuộc sống bên đây nó màu hồng, mà màu hồng còn mới chỗ ra, là mình nghe mình ham quá. Lúc đó là chị bao nhiêu tuổi mà chị lấy ổng là đám cưới thì 30 tuổi, tới chừng sang qua được bên Hàn này là 31 tuổi. Rồi qua mấy năm đầu rồi ổng cho bà đi mận gì? Không mận gì, đẻ qua Tết đẻ liền đó. Stress luôn á ha. Gặp em thôi. Ở Việt Nam chắc bà ở dưới miền Tây đúng không? Đúng rồi, dân miền Tây, dân Cần Thơ. Nghe là biết miền Tây là miền Tây mấy năm đó cái xu hướng đi Hàn Quốc chứ đi Trung Quốc chứ đi Đài dữ lắm. Dạ, tại vì em biết không, mình cái cuộc sống mình ở Việt Nam thì mình cũng hơi eo hẹp khó khăn, rồi ai cũng xúi rồi đi lấy chồng nước ngoài đi cho nó sung sướng, chứ mình thấy người ta đi về, người ta đi trên mây không cũng ham. Mấy má đó về mấy má nổ á. Mấy năm trước á là ta còn chưa có biết nhiều, nên mấy má về mấy má nổ, chứ qua ở đâu cũng phải đi làm mà mới có tiền, chứ làm gì mà ở không mà có tiền. Bây giờ em biết ha, mình qua đây rồi lỡ leo lưng cọp rồi mà tụt xuống thì sợ cọp nó cắn, mà phải gắng chịu đựng. Trời ơi, qua 3 năm trời hả? Stress không? Chết em, trời ơi, khóc hết là không. Nói thẳng là mình nghe mình khóc, nhưng mà nước mắt nó không chảy nữa. Chịu đựng là lúc 3 năm đẻ mấy đứa? Không, đẻ đứa đầu tới 5 năm sau mới đẻ đứa nữa là tại vì sanh rồi. Em cảm ơn anh Sáu. Thật sự là mấy chục năm về trước á, cả nhà có một số người mà đi qua được bên đó rồi xong rồi về Việt Nam á, chảnh lắm, ra vẻ lắm. Rồi có một số người mà mình dùng cái từ em cảm ơn anh Sáu, mình dùng cái từ là giống như kiểu không có hiểu biết á, nghe vậy cái phái cứ nghĩ là qua bên đó là một thiên đường, chứ thật ra đó qua hỏi chứ mình một thân một mình rồi không biết tiếng, chân ướt chân ráo qua bển sao mà sướng được. Bây giờ nói hẳn sống với chồng cũng đâu có tình yêu đâu, tại vì cuộc hôn nhân này là mấy cái cuộc hôn nhân này thường là hôn nhân này là những cuộc hôn nhân thương mại không à. Người đàn ông thì biết bây giờ cái lúc mà tầm lúc cả chị mà qua đây đó là nó bỏ nó ra ngoài sống hết à. Thì đó mà hơn á, may mắn như chị là cũng thuộc dạng may mắn gặp người chồng là người ta cũng thương chị đó. Còn nhiều người nó thẳng là bên chồng sống cuộc sống mình nó cũng hơi có phước, là bên chồng vẫn có thương. Thì đó về ở chung với nhà chồng luôn hả? Dạ, ở về hồi về có bà già chồng rồi có em chồng rồi thêm ông cậu chồng nữa. Nói chung là cái nhà em nghĩ đi là cuộc sống ở bên đây người ta vất vả quá, người ta không cưới được vợ đó, người ta mới về. Đúng rồi, đúng rồi. Đó, ngày xưa những người phụ nữ Việt Nam này không có biết, cứ nghĩ là lấy được Hàn Quốc, Trung Quốc hay Đài Loan là ngon, nhưng thật ra là những người đàn ông ở đó về Việt Nam lấy vợ là những người đó người ta khó khăn, rồi nó người ta không lấy được vợ. Không lấy được vợ bên đây, người ta mới về bên đó. Đúng rồi. Và như chị á, là cũng may mắn là lấy chồng mà về được ở không, rồi chị đẻ không đi làm, chứ một số cô lấy về những cái vùng quê á, trời ơi, đi làm ruộng làm rẫy chết luôn á. Chị cũng đang bây giờ hiện thời bây giờ ông xã chị ông ra ngoài ông sống mà chị vẫn làm ruộng, mà em chỉ trồng cà trồng ớt nuôi bò đó. Đó, lấy chồng nước ngoài nó cũng như Việt Nam thôi, ở đâu cũng phải đi làm thôi. Có lẽ phụ nữ Việt Nam mình sang qua đây nó cực gấp đôi phụ nữ lấy chồng Việt Nam em à.
Đúng rồi. Mình nếu mình không làm là mình không có Cảm ơn Tú. Cho nên em hồi đó có cái may mắn gì này, ngày xưa em cũng thuộc dạng là cũng có nhân sắc á, nhiều người cũng làm mai đi nước này nước kia lấy chồng, mà em là vấn đề là em không có chê nước nào á, mà vấn đề là em sợ thứ nhất là đi một mình thì đi ra nước khác á, mình thấy con thân mình em sợ lắm, em rất là nhát cho nên em không có muốn đi. Mấy anh mà làm giấy á là bà con mặn gì ruột, anh mới nói thôi giờ cưng đi lao động nước ngoài đi, thời gian nào mình sống không được thì mình trở về. Là mình đi lao động. Rồi chị thì có cái xu hướng là mình muốn có người chăm sóc rồi lo lắng với mình, chắc ăn là qua đây cũng có người ta lo cho mình, nhưng mà qua rồi mới biết chuyện gì nó xảy ra. Lo nhưng mà chị phải hiểu như vậy. Em cảm ơn Tú, cả nhà thả tim giùm em. Mình phải hiểu vấn đề vậy, mình không có biết tiếng gì hết trơn á. Mà trong cuộc sống vợ chồng mà đã không biết gì về nhau thì làm gì có tình cảm mà có hạnh phúc. Đúng rồi, nó bất hòa nhiều thứ lắm em. Vậy mà qua mỗi lần cứ ấy vậy thì đâu có ngon lành vậy hả? Mấy năm mới biết ngon. Chưa biết ngon lần nào tới bây giờ chưa biết ngon luôn. Thiệt á hả? Chưa biết ngon lần nào. Cái gì kỳ trời. bà ở với ổng mà đẻ 3 đứa con mà chưa biết ngon lần nào luôn. Tại vì chị cũng nó nhạy quá đi mà ngồi nó bén quá, chích ra đẻ rồi thành ra vài ba cái thì nó cứ đẻ thôi, chứ còn chưa biết ngon, chưa biết lên núi lên đỉnh. Thiệt luôn hả? Sao số chị khổ vậy? Chưa biết lên núi lên đỉnh gì luôn. Chưa biết lên núi lên đỉnh, chưa biết chèo thang dốc đá gì hết. Sao kỳ vậy? Bộ ổng không có bài bản thì ổng cứ bạch ra là ổng đập thôi hả? Thì đó là đập hập rồi đi thôi, chuyện của ai nấy xử. Gì kỳ vậy? Tuy là nó là những cái nước cũng không phải là nước tư bản gì, nhưng mà cũng là một người nước ngoài, mà không lẽ không có nghệ thuật gì hết á hả? Thì đó rồi đó, chị cũng có cái xu hướng là mình người nước ngoài, nhưng mà nó cũng y như Việt Nam mình thôi, mà ở trong quê thì nó cũng quê chắc vậy thôi, không có chuyện gì lạ hơn. Ổng đẹp trai không? Có cũng được chứ cũng không ngờ là xấu. Mà mỗi lần cứ vậy hả, nên không thấy ngon lành gì hết luôn hả? Thấy ngon lành thì bởi ngày chị mới chán chê à, chị không đẻ nữa thì chị không lại gần ổng mới. Chào Thảo. Chào cô chủ nhỏ. Kỳ ta. Dù gì cũng Hàn Quốc rồi, cái gì nước nhìn cũng tôm tắt lịch sự đúng không? Cũng nhìn cũng ổng là tướng đẹp tướng sang, giờ ổng còn đang làm bên cơm bất động sản. Ông cũng vậy là dạng cũng có trình độ á chứ bộ. Dạ. Mà sao mỗi lần mà vô mần thịt mần sao nghe như rắn nút nhái à? Là chạy như bà sống với ổng được bao nhiêu năm? 10 mấy năm? 12 năm. Bây giờ cũng hiện tại ổng cũng còn lâu lâu cũng về thăm con. Thăm con này có ấy rồi. Nghỉ luôn hẳn luôn là 8 năm không có lại gần với nhau nữa. Là ổng không thích hay là ổng lại giờ chị không cho? Cũng lại chị không cho. Thì bắt đầu đẻ đứa cuối cùng ra là chị không cho, thì ổng mới chán chê, thì ổng mới gặp, thì người ta cũng như một cục mèo, thì mình một cục mỡ mình ấp lại, còn cục kia ta bạch ra thì mèo liếm đi. Vậy là nguyên nhân là tại chị mắc mới gì đẻ đứa thứ 3 rồi bà không cho ổng nữa? Tại chị 100% chứ không phải tại ổng. Lý do sao bà nản ổng mà bà không cho nữa? Hỏi cưng gì chứ con mình có chồng mình đẻ rồi mình tự nuôi đi, mỗi chị ký tên một mình nuôi con một mình, hỏi em còn muốn đẻ nữa không? Tại sao vậy? Ổng không lo phụ mình hay sao? Nói chung là mình cũng không hiểu tới hiện tại bây giờ. Chị cũng có cái thắc mắc, ổng không gầy không la gì chị, con thì thấy ông cũng vẫn thương bình thường, nhưng mà mình không thấy cái sự quan tâm thôi à. Nhiều khi ổng vô tâm quá. Thì chắc tại nhầm người ta vô tâm hay là sao, này nói thẳng là mình cũng không biết, nhưng mà ông không quan tâm. Nhưng mà tới hiện thời bây giờ thì chị với ông cũng không có gây lộn gây lạo gì, rồi con ông cũng vẫn thương bình thường, nhưng mà mình không thấy cái sự quan tâm thôi. Nói chung mình đừng bà mà rồi cần vậy tính ra ảnh cũng hiền lành chứ ảnh đâu có hiền mà, ổng hiền lắm. Rồi sớm ghiền điều ai cũng nói là hiện tại bây giờ ta không biết, ta tưởng vợ chồng vẫn sống hạnh phúc,
nhưng mà 11 năm nay là không có lại gần với nhau nữa. Ông vẫn thường xuyên đi về nhà thăm chị thăm con. Là bây giờ là nhà này là hồi xưa là ở nhà của ba má chồng, là giờ để là chị ở đó hả? Là chị còn đang ở nhà này của chồng. Đất ruộng cũng đang của chồng, chị đang xe mà làm nên là cũng toàn bộ là của chồng hết. Ông để lại hết cho chị với con luôn. Ông đi ông xách cái con đó của ông đi thôi. Thôi vậy bà cũng đâu có gì đâu hận ổng. Không hận em, chị nói chung là chị nói thẳng là giữa mặt đèn chị tại chị chứ không phải tại ổng. Bà cũng ngộ quá, tại nhiều khi người ta hiền quá má ơi. Chứ ở em hiền thì nó không có hiền, nhưng mà nó có nhiều cái em à. Thứ nhất là mình sống cái cuộc sống mình phải cần cái người quan tâm, mà mình thấy người ta không quan tâm mà hỏi em ổng cứ đòi đẻ, mà đẻ thì chị nuôi, đi đẻ đi mổ mà. Là ổng đòi kiếm thêm thằng trai nữa hả? Đòi đẻ con trai, tại vì ổng là con trai cả. Ổng đòi đẻ con trai nữa thì chị không cho thôi. Hỏi em đi đẻ đi một mình rồi tại sao bà không ngồi xuống nói cho ông hiểu là nếu em sanh thì anh phải biết quan tâm rồi em ơn, bà không nói cho ông hiểu. Mình nói thì ông nói chuyện đó của bà đàn bà mà ông biết gì sao? Vậy thì bó tay ổng rồi, tại không. Cảm ơn chị Xuân Cốt à. Rồi nãy giờ mấy câu hỏi phụ á, giờ vô câu hỏi chính à. Cảm ơn đi đây cả nhà, vào like thả tim cho em đi cả nhà, thả tim cho có tương tác cả nhà ơi. Cảm ơn mãi mãi tỏa sáng, cảm ơn cả nhà. Rồi bây giờ chị muốn tìm một người bạn, một người đàn ông như thế nào? Nói chung là chị tìm một người đàn ông bây giờ biết quan tâm cho chị thôi, chứ còn cái cuộc sống của chị thì nó cũng không có quá phức tạp gì cho mấy. Chỉ kiếm một cái người quan tâm về sau an ủi tuổi già thôi. Nếu mà yêu thương thật sự chị trở về Việt Nam sống em, mà tại vì con chị nó lớn hết rồi. Về Việt Nam ha. Để giao nhà cửa cho chồng cho con đi ha. Trả cho mình đi về không, cho đó mình qua không thì giờ mình đi về không. Đúng rồi, con út chị là bao nhiêu tuổi rồi? Em 12, 13 tuổi rồi. Rồi giờ nếu mà lấy chồng mà nó mới 12, 10 tuổi bà về ai lo cho nó? Bây giờ mình chạy qua chạy lại em, đợi giờ mà mình qua bên về Việt Nam thì cũng như về 3-4 tháng, 4-5 tháng chạy qua bên đây. Nói chung là giờ mình cũng có kinh tế mình cũng ổn đúng không? Thì công việc chính của chị là làm cái gì? Chị làm nông em à. Làm nông mà bồ kinh tế nuôi 3 đứa con là cũng giỏi à. Dạ. Bà trồng cái gì mà dữ vậy? Cà nè, trồng ớt nè, rồi trồng đào nè, trồng táo rồi nuôi bò. Có thuê người làm thêm không? Có thuê người thà làm em à. Vậy bà giống như có nông trại rồi còn gì nữa? Nông trại thì nó cũng không giống, nhưng mà nó bằng cái cuộc sống bên đây mình bằng nhiều thì mình có tiền thôi. Nói chung là bằng đêm chị còn đi làm thêm. Mấy năm trước 2 năm gì trước thì chị có mướn quán chị làm. 2 năm nay thôi có tuổi rồi mình mẩy ê ẩm quá thôi làm hết nổi rồi nghỉ một việc là còn lại làm. Tính ra bà cũng giỏi. Rồi má chồng đâu rồi? Má chồng mà trời, bà gặp dâu rồi qua bà có 1 năm bà lên núi rồi. Sao vậy? Bà qua bà tiễn bà đi nhanh vậy. Bà thấy con dâu Việt Nam bà sợ quá bà chạy lên núi bà luôn đâu. Má chồng ngày xưa thương chị không? Thương em, nhưng mà mình cũng nói thẳng là cũng tội cho bà và chồng, với con dâu chưa được tiếng nào thì bà đã lên được. Lúc đó đâu có biết tiếng đâu hả? Bà chỉ thương là cử chỉ thôi hả? Bà chỉ, bà kêu nấu cơm hay bà làm gì thì bà ca giấu, nhưng mà gà với vịt em hiểu, người hiểu chắc vịt 50% đó. Mà thương, rồi em chồng cũng thương hả? Giờ vẫn còn thương con chị đi học đi hành thì nếu mà có cái gì trục trặc thì điện mấy cô nó lo, tại vì người ta cũng có ăn có học cô giáo không à. Tính ra chị may mắn quá trời rồi. Dạ. Rồi bây giờ kiếm người chồng tuổi khoảng nhiêu được nè? Rồi chị sắp lên cũng được, nhỏ xuống 5-6 tuổi cũng vẫn được, không sao. Lấy chồng nhỏ luôn. Giờ về là biết ngon biết dở rồi nha. Việt Nam vậy chứ nhiều ông bài bản lắm. Ý là hỏi giờ chưa biết ngon dở gì hết, giờ muốn kiếm thì biết ngon biết dở đúng không? Rồi đó, hồi đó không, cái năm đó chị bệnh nhiều lắm, cái chị đi thay lọc máu, cái mấy bà bạn chị hỏi bà Trang ơi bà chết bà có chói không, nó tôi muốn chói, tôi biết lên đỉnh lần chết Diêm Dương không trả lại.
Rồi bây giờ chị Trang hiện đang sinh sống và làm việc ở Hàn Quốc, 51 tuổi, có chồng nhưng đã ly hôn. Hiện tại chị có 3 đứa con, đứa nhỏ nhất là 12 tuổi. Và từ khi chị lấy chồng đến khi chị ly hôn là 12 năm, chị chưa biết cảm giác lên đỉnh lên núi. Và bây giờ mong muốn của chị là muốn tìm một người đàn ông Việt Nam và phải cho chị được cái cảm giác là lên đỉnh lên núi. Rồi để sau khi này, khi mà chị chết đi thì Diêm Dương hỏi chị còn biết đường trả lời. Và nếu anh nào mà có đủ tiêu chuẩn hoặc là đồng cảm với những cái trải lòng của chị á, thì gửi yêu cầu lên cho nhau cơ hội. Nếu mà hai người đủ duyên thì chị sẽ trở về Việt Nam sống. Nhất định là phải giúp chị lên đỉnh lên núi nha. Coi như là ước nguyện gần cuối cuộc đời của chị đó. Rồi mấy anh đâu dưới mạnh dạn lên đi nè. Anh nào có kỹ năng gửi yêu cầu lên à. Vậy mà cái kiểu mà cứ bạch ra mần cho ông Hàn Quốc là bà không có chịu đâu nha. Mười mấy năm bà chịu đựng rồi. Mười mấy năm bà ngậm đắng nuốt cay rồi. Giờ là bà chỉ muốn nở nụ cười thôi. Bây giờ là chị muốn nở nụ cười mãn nguyện thôi, chứ không có muốn ngậm đắng nuốt cay nữa. Rồi mấy anh mở đi ngang, mấy anh chị đi ngang rồi thả tim giùm em đi cho có tương tác cả nhà ơi. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều ạ. Âm chị này chị nói thật. Miền Tây nghe em Sài Gòn chở vô nha, chở ra ngoài vùng ngoài chị làm dâu không làm dâu nữa. Nói chung là không có cái cảnh mà làm vợ dưng cơm hồi nước nữa, chỉ bình thường thôi. Hồi trước ở qua bển ở nhà nấu cơm làm dâu á hả? 3 năm trời á hả? Hiện thời bây giờ cũng vẫn còn làm dâu, mà em lâu lâu bên chồng về cũng vẫn làm dâu, cũng cơm nước phục vụ ông chồng cũng vậy, về cũng phải cơm nước. Nói chung là người ta chỉ ngồi một chỗ mà ta xay mình thôi. Giờ cũng vậy luôn á hả? Ý là ông chồng đã có người khác về, chị vẫn lo cơm nước luôn. Dạ vẫn lo, trước mặt con thì vẫn vui vẻ bình thường, nhưng mà sau Cảm ơn Trịnh Toàn. con đi học hết thì mặt đối mặt nhưng mà không nói chuyện thôi. Còn có con nhà vẫn nói chuyện bình thường, vẫn vợ chồng bình thường, giấu với con cho các con nó ăn học thôi, chứ còn ngoài. Ủa mà con chị không biết hai vợ chồng chia tay luôn? Con lớn nó biết, con đứa cả nó biết, còn hai đứa sau này thì không biết. Ồ, hay ha. Tính ra chị đúng là người phụ nữ mà cao hượng à. Dạ, mình phải cố gắng quyết tâm là cái gì cũng được mà em. Lên chào cái tuột xuống luôn. Rồi cả nhà là tim mạnh mạnh giùm em à. Ở dưới có anh nào tuổi khoảng từ 50 đổ lên hoặc là 47 đổ lên, tuổi từ 45 đổ lên cũng được ha chị ha. Nhỏ nhỏ đi cho nó ngon. Chứ bà lấy già quá về không có ngon lành gì đâu. Từ 45 tuổi đổ lên cả nhà ơi. Mạnh dạn lên đi. Cái gì mà leo lên tuột xuống không vậy? Cả nhà đi ngang thả tim giùm em cả nhà ơi. Anh Tú sao rồi em re vậy anh Tú? Em muốn thấy đi xuống đi. Lên gian kiểu đó ai chưa? Em mời anh Nam mở cam à. Mời anh Nam mở cam à. Cảm ơn Tú. Tú nhắc tới tên Tú mới cử động hả Tú? Tú quăng cái gì lên vậy Tú? Mời anh Năm cô đơn mở cam à. Chào hai em nha. Dạ mở cam đi anh. Ủa anh sao anh không mở được này? Anh không đủ follow anh ơi. Vậy hả? Mệt thiệt. Rồi anh nào đi ngang tuổi khoảng từ 45 đổ lên gửi cầu lên giùm à. Chị Trang đang ở Hàn Quốc à, và đang muốn tìm một người chồng. Nếu mà đủ duyên thì chị sẽ trở về Việt Nam sống à.